Ta vào bài biểu thức logic. Logic là nó chỉ nhận giá trị true và false, true hoặc false thôi. Rồi các phép toán AND kết hợp. Ta có cái phép AND và phép OR. Bây giờ ta xét cái ví dụ sau. True and true. Đây, xuất ra coi kết quả là gì, và true and false. Và tương tự cũng vậy, thứ tự nhé, true and true, true and false, false and true, false and false. True or true, true or false, false or true, false or false ha. Rồi, ta chạy, ta thấy kết quả là cái gì đó. Ở đây cái phép AND nè, đúng không? True and true ra true, true and false ra false, false and true ra false, false and false kết quả false. Tương tự true or true, true, true or false, true, false or true, true, false and false, false, false or false, false. Quan trọng nhất chúng ta nhận xét và nhớ cái chỗ này. Phép AND đúng khi nào? Đúng khi cả hai đều đúng. Nhớ nha, phép AND đúng khi cả hai đều đúng. Và phép OR đúng khi nào? Đúng khi có ít nhất một đúng. Đúng khi có ít nhất có một cái đúng nào đó, nhiều càng tốt. Còn phép AND nó chỉ đúng khi cả hai đều đúng. Đó là cái ta cần nhớ. Rồi, ví dụ như bây giờ ta có một cái ví dụ này nữa. Giả sử bây giờ ta in thử này. Này, ta in thử cái này như thế nào? Ví dụ 10 nhỏ thua 20, nhỏ thua 30. Nếu ta viết cái này rất là khó hiểu. Đó, kết quả nó bằng true. Cái lệnh này nè, cái lệnh này nè, ta phải giảng nó là cái này. Kết quả bằng true. Nó là nghĩa rằng là 10 nhỏ thua 20 và gì? 20 nhỏ thua 30. Ta nên viết kiểu này, đừng viết kiểu này, viết này khó hiểu lắm. Ta viết là 10 mở ngoặc ra 10 nhỏ thua 20. Đó, xong AND 20 nhỏ thua 30. Đó, thế thì 10 nhỏ thua 20, 10 là đúng, 20 nhỏ thua 30 đúng, thì kết quả trả về đúng ha. Đó. Còn ví dụ ta thử đi. Đây, ta thử này. 30 nhỏ thua 20, nhỏ thua 40, thì ta phải hiểu rằng nó là cái lệnh này. Có nghĩa rằng 30 nhỏ thua 20 30 nhỏ thua 10 và gì? 20 nhỏ thua 40. Thì kết quả ta xem 30 nhỏ thua 20 là sai, 20 nhỏ thua 40 là đúng, đúng không? Mà sai và đúng, sai và đúng thì kết quả là sai. Đó, ta chạy thôi. Sai và đúng kết quả bằng sai. Đó. Ta viết cái này nó dễ hiểu hơn là viết cái này. Viết cái này rất là mơ hồ. Đây, và cái này khi nào vào bài tập thực chiến thì thực tế thì ta phải học thêm vậy nhé.